All right, welcome everyone. This is the New Year course, session 3. The recording has been started, so we going to begin now. Mm. Welcome everyone. Today's election day, and so I look at the schedule and we'll set it up into a shorter session, maybe an hour or less only. Okay. I don't want to start into session 4 or all those stuff. I want to leave that into a separate session, a full 2-hour session. And so that's why I said it the course will be like this. This session 3, we're gonna briefly go over before all the way up from the past to to so and then we want to get all that out of the way, and then session 4 we're going to talk strictly on session 5 strictly on and then session 6 strictly on the celebration that we have nowadays, contemporary stuff that we do nowadays for New Year's. Okay, so let's begin. This is session 3. Any questions so far? You could. We don't have too many. We have less participants today, so go ahead and just type your question on the chat room, or if you want to, you don't want to type because I give about 1 or 2 questions right here. You want to unmute yourself and ask, it's fine as well. So if no questions or we move on. We start. So first session, okay, about the moon phases. Okay, both of them are up on YouTube on the Hmong Parent Youth page, and so go review it if you need some review it. And the second session, bit talk about along yearly cycle of the farming cycle, and a bit talk about okay. So this session, they pay your talk to, like I said before, and these are the stuff that pay your need. So we're briefly pay your talk to I briefly cover in this previous session, but what's the purpose of it? Okay, just like the previous session. We're going to briefly talk about neej. Okay, this is a must. It's not something that you don't need to do. No, if you are shaman, this is a must ceremony. Okay, we'll explain why they need to do it and why they have to do it. Okay, and then the third topics we're going to talk about just both sides of it. Okay, why do you have to do it? And how do you do it? Okay, and then after that, we'll talk about the stuff, the essentials, the animals that you need to have in order to even do the New Year. Okay, for the next 3 days for the essential animals that you need and the you need in order to even do the New Year celebration. Okay, so these are things we're gonna learn, and you join at the Hmong New Year. Just the celebration, just not the celebration part. Just because we don't have the celebration part doesn't mean that we don't have Hmong New Year this year. No, we still have Hmong New Year. So these are the stuff that once you learn, that Hmong New Year consists of instead of just the New Year. Okay, so these are the 4 things that we're going to learn today. Okay, set it up for session 4. It's going to be very, very a lot of information. Okay,
for session 4. We're setting up for session 4. So, Kev Txais Noj Tsab, what is Kev Txais Noj Tsab? Mình dùng cho nó cha nó thu nó chia nó thu này à nó chia nó thu mà à cái gọi là khởi xướng tu sinh là bây giờ you wanna show that có ở công năng là tao tu chết tu thu là tao vậy à để có một tu làm một chết là nó bây giờ để có thể là một lúc trong chết là nó mà có thể là cho tao cứ tin cha phong yêu sợ đời tuần thọ nó lúc chết nó có trong chết đó ok so then bây giờ một lần nó mới khó được nữa bây giờ một lần nữa mà bây mới khó ta you know lúc cha nó instead of I do it for me why don't cũng muốn lúc cha nó to represent my mother-in-law you know yeah like we're Tsai to my wife's parents okay how about I dedicate lúc cha nó for my mother-in-law and my father-in-law you know cũng là tài nghệ sĩ bây giờ cũng muốn dedicate all to luôn okay cũng muốn tung bố nó mà yên nó cha nó cũng chế yên nó cũng nó cũng chế down mà I'm gonna make this shot into theirs and then what the process of this is that có yêu tao trói tụi tên mình hù nè bây giờ có yêu tao trói tụi tên mình hù that okay sẽ còn ban trong lúc từ nè when you prepare for which day then you got trói tụi cô mà hù đó and so got trói tụi cô mà hù that còn ban tao lúc nào let's say no matter remember Kev Noj Tsab before the 30th the last day of the year so you will send a guest send it to your to elder come back that or eat on the 25th or something look all in the chile got to home who the gun in that day your in-laws your parents-in-law come on to call you do you do don't be how down you know who that day you know be how down you lao chở được bao how chở down there you know cũng tôi nói mà giờ mấy tuần sai tu vào hồ lên nó bây giờ mấy tuần sai tu vào hồ nó từ lúc cha nó thu rồi nhiều mà lúc trong cha nó mà有在没么那家喏，你古胡多了嘛，多在没么那家喏呢，多在呢有么那家到度喏呢，嘅，就路头路啊，但有在路家你办到路中家有在没么那家到度接了的，路包啊，侬要我给我家了喏，我给我家了喏的个那到的直播频道啊，不一样的，要不我了哈的因，我都胡给我家胡了喏的。lối in chỉ lên rồi ok sẽ nó đó nó chạy từ xứ là vậy nó chạy từ nó chứ là tại vì chỉ từ họ mà khai ta ở tuần ba mà tuần sau tuần vắng ba mà ban đầu nó chúng mình đã biết sao mà chỉ để mấy tổ ở từ tại mình muốn cha để chúng mình đã vậy à để tuần đó hai để họ chạy để chế sao nó cho nó họ process cho notify nó messenger đó tuần này tại vì nó on that day and on那大家是多哎呀，那个不多周节东坡去到多呢，东坡嘛，那家的到多东坡嘞，也多周的呢，大家只要多嘛嘞，都嘛嘞路卡叫都你男人呢，大家知道的，你睇只弄那古古那多嘛，东头古那街嘛都要绕，你到东坡都绕都要都弄那个的，you know just let them know that which they're gonna eat which animal 东坡要都都是呢，and so then người ta chỉ có thể chỉ chơi hết cả liền mà nếu chỉ bắt tao thế nè tao còn nè cho chẳng thế là một thằng một là to cái này to là gì đấy mà cho là ôn dầu luôn mà cho là ôn dầu bây giờ mà cho là ôn dầu ta chỉ tụi chơi nó tụi nó là thảo có ôn nó là như tao con nó chơi nó thu mà như tao hay là cho lâu đi nữa như tao hay là cho lâu thì hay là cho lâu ta thì mà lại trồng dầu sau trồng thì tại sao là một chợ hậu á là ô thiên thiên chợ nó là một trâu xin chợ mà mua cho sinh cho cụ chỉ show I'm not gonna list here because they not bitch all right they not just care they luôn tháo yo luôn đó so nowadays you want to order muốn làm lên you want to order so and then so là mà trong lúc trong thì chọn做sau thì mà cho người ta chỉ nhớ sau lúc trong rồi thì mà cho được hoa nhớ thì mà lấy mua auto chỉ cho về front là hết lúc trong thì là nhớ on the side auto chỉ cho nó thì là mà họ cho sinh cho đọc hoa lo sinh cho giải nó chia lo sinh cho lợi trong lo để sinh cho nó chỉ nó thu lô nó để nó at least trao sinh cho là họ trao sinh cho ta lô nó mà lên nó để bố mà trao mà nó mà ta chỉ nhớ thằng bé là sự nè okay it's only okay cho tôi nhìn cái yêu nè okay that's a very very good question so so
có giờ tuần sai tuần vào này à bây giờ mong mà thầu cái có một冲nữa mà có một ít cho khó吃khó lâu rồi à là đến non cho nữa mà có giờ tuần sai tuần vào mà là mỗi tuần chỉ cho清vậy à để ít tuần nhật chỉ đã lâu là một泡lâu là nụ ti là nụ bơ lâu nụ cứ này có bao giờ nó bao mà à thầu nó冲mà lần đồng cho nên chả muốn đá mấy phim đó là chọn đó nên phim đó nụ ti nụ bơ thế nụ cứ nụ ti thế nụ bơ thế này à họ biết một thêm chỉ cho清thế nào họ biết này mà bây giờ chỉ cho清đó chỉ đã lâu rồi từ first daughter á thì mình đâu từ nụ ti á thì thầu đó là thì cho冲thì anh này cái đó từ chỉ cho清là từ việc trong là thì mình đâu từ đại lâu cái yếu chỉ vấn đề là thì mình đâu từ nụ ti đó nè để cho nó có cho khó冲khó có cho或者可能会让人中冲回头 you went at the wedding at your wedding they're there at the table to send you off they represent you have the lunuka parents and these are the parents the elders that you're going to go first go to so cái tại nó chỉ là chú nó chỉ có nhân才要vào nó chỉ you always invite your parents first your mom your dad as the first one and then the second person that you invite after your parents they or next year or the following year you decide to dedicate to your parents to another elder it has to be got to usually is your uncle okay the following year you want to do it again then you have to follow and do it to your either got to got to okay the following year come on then once you get your parents your after that you could dedicate it to anybody who's the elder you could be your you could be your brother-in-law who are older than you okay it could be elderly that you have respect for it could be any of that but okay còn在那真的嘛，个有时在个宁家，个叫宁家高是呢，OK？你说你的，对，it has to go in that order。头个我大家你要说个中人了，这个有我理想，个有当木我的，个有我领头到的是嘛？It has to be 就是怕急了，怕个你老高了，OK？叫个在那接了在那呢，but 要我比这的个一想个在那这那接单呢？你大日子要来录高不要，高才好玩。老公冇录接人哋嘅，我覺到啦到條，你大日子冇ใจ到大嘅動才到玩，動作邊那接，在那接的你大日子接天了呢，you can switch around that，but usually 你大日子就我哋平到有等才就玩 one day 是啊，喂啊，嘅學在那接的讓人學 process 嘅做領導是啊，and so then 讓種頭個在那接呢就要鬧咗錄ใจ個 before New Year 是呢。就要相對啦，有時要嗱 before New Year，佢哋嗱即係從頭先我哋講 hot process 個冇在嗱即冇好呢，但係只都嗱即係好個就只叫清好呢，只係老多，好個就帶老嚟就努啲嘅，因為嗰種衝嚟咧，都嗱即係帶領到我哋 hot process 嘅啲個別就嗱，所以講 understand 嘅，可能要學在嗱即係啦，但是頭個相對就係個就好呢，但係只係識。Anybody else I see it got 在了都 not 接了got 接了那么他比如想切到那些他都要 see it could be months after years after now they're obligated 你大家知了到点接的高了了到多一顿波诶胡高才好玩都 not 到了重点了或点接了打架了知道吗并没有的打架了ก็到打如中加佢老虎咁唔攞到啦，so 你 switch 聽到你學 switch around， 聽到啲呢，但係只學唔辦到同波嘅，it could be like I said, it could be any time after the New Year, could be a few years after the New Year, so it doesn't matter as long as 個在了唔接了都得 ，in later on， 留意到點個接力要到點個要到大個嚟點，不按 hot process 佢要打咗啲，嗱但係只辦到一同波。呀，一同波 same thing， 買到一同波嘅，你再一同 messenger 冇好，同才到網看到啊，你到時 do the same process send a messenger 冇好同才到網嘅好，冇做到這嘢，你冇種照片好單嘅，你招數啊單，像得啦 this past year previous year 啦呀，頭對啦，你
nè tao trái nè tay gì nè tao nè tay gì nè gì muốn tôi nói chuyện là mà nè tay gì bắt tay tụi nhân rau ấy tao nè muốn nhân trồng nhau inu hỏi bị chua nói khởi tụi nhân做呢呀lúc hai lên đó thì họ thì là有点高了知道吗là有点接了高你看喏cái干嘛嘞弄的 OK 谁人办的弄对了的 OK 你看他的办的弄了没上来前面摸诶动作的大家只要有弄可以动作可以比较喏还能的叫录还能的上的干嘛嘞蒙住弄到的设定如果个蒙到了呢大家只嘛叫个么看的动作绕个用办着没有才好玩动作的大家只要一弄可以动作可以比较也都弄了不看动作的个我 point 的动作都弄当的嘛没动作多的这个路还是 process 我路中路的找一样做的好找先找了不好我一下打找到或找用沙找来中到打然后一边的做头个的主要找打了然后的同到那的要落打渣了那么搞梦了个要搞包这个你给家那的搞 over you know the process 你搞梦搞到 king 那要搞起包个 process 那这个到叫一度 represent 搞梦了呢的同们要收入中那这不么 auto represented one from their side and one from you can use one representative 不嘛谈的 there's a 每一组给家个 you're not 真打了呢的不好就先教的不嘛好先教打先教all this stuff 就先教么招先教呢的头个要录节了的那大家只不过当莫干的修的个不过当的有人那个抽呢 before you leave 不莫一路搞你就加的修的个没有节你就绕就毛的没有节哈呢的那大家知嘛不用么伢了不莫哈的不去莫了不莫一度找一度就都就得lâu了我个找头路在个打战的呢等你莫叫 process 叫侬嘛估计 I'm not going to list here we're not going to go in detail because hardly anybody does it nowadays okay so we're just going to leave it there แต่เขา打战了的 it could be any time okay 主要保护个冇那在那冇那战了的 in the future 个当我一路中一路打过来呢就中了的给那战呢有冇我嚟做冇我做嚟做了在里头那战有打战了的冇嚟侬是的 okay